Lúc này mọi người đang lo lắng chờ đợi bên ngoài phòng mổ. Sau khi bác sĩ phẫu thuật chính ra ngoài, chúng tôi vội chạy lại hỏi tình hình. Cuộc phẫu thuật thành công rồi, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch. Lần này cũng may mắn không sao, nếu vết thương lệch thêm 1 cm sẽ trúng dây thần kinh tủy sống. Nếu xảy ra tình huống đó, Kim Liên rất có thể sẽ tàn tật. Khi nghe đến đó, hai chân tôi run lẩy bẩy. Cũng may là không sao cả. Không sao thì tốt, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch rồi. Theo quy trình, tôi còn phải dẫn Võ Tòng đi cơ quan. Tôi đi cùng anh ấy sau khi làm xong thủ tục ở cơ quan. Đúng lúc gặp Lâm Sung vừa kết thúc điều tra. Tôi tức giận lao tới kéo áo Lâm Sung, gầm lên hỏi, anh khai thế nào? Khai thế nào? Dĩ nhiên là khai thật như đã chứng kiến. Kẻ gây án là Diêu Phong. Tôi tự mắt thấy vậy. Đồ khốn, thật ra là Tần Cối đã đâm Kim Liên. Lâm Sung, anh dám khai gian sao? Sau này anh chắc chắn sẽ phải chịu trách nhiệm pháp lý. Tôi chỉ nói những gì mình thấy. Làm sao tôi nói dối được? Tôi siết chặt nắm đấm sẵn sàng tát, nhưng bị hai cảnh sát ngăn cản. Thật trùng hợp, Tần Cối cũng từ trong tòa nhà đi ra. Còn có cha của Tần Cối là Tần Chày và em gái Tần Vạn Dung. Võ Tòng, số mạng của mày của thật rất lớn. Lại còn có người dám che chở cho mày. Thời buổi nào rồi mà, lại còn có đứa phụ nữ ngu ngốc như vậy. Tần Cối cười lạnh. Tôi quay tay vòng vòng, cả người run lẩy bẩy. Lâm Sung, đây là đồn cảnh sát. Anh không cần sợ ai hết. Nói ra những gì anh thấy. Ai dám đe dọa hay ép buộc anh thì báo cho cảnh sát biết. Nói đến đây, Tần Cối duỗi cái lưng ra. Nhìn thấy mắt tôi đỏ ngầu nó lại nói, thế nào, chắc tức lắm hả? Đến đánh tao đi. Đối mặt với sự khiêu khích của Tần Cối, tôi run cầm cập. Ngọn lửa giận dữ bùng cháy trong lồng ngực. Nhìn thấy mặt tôi không đúng, Ngọc Trinh vội kéo tay tôi. Võ Tòng, đừng nóng vội, hắn đang cố tình khiêu khích anh. Tần Cối hãy nhớ, làm việc bất nghĩa thì phải chịu hậu quả. Sớm muộn gì mày cũng phải trả giá cho những gì mày làm. Trả giá cơ à? Vậy à, tao chờ đó. Ngọc Trinh à, mày giỏi quá ha. Chuyện hủy hôn, tao còn chưa thanh toán nữa đó. Hãy đợi đó mà xem. Tần Cối, về nhà thôi anh. Tần Vạn Dung kéo Tần Cối một cái. Tần Cối mới thức giấc ngáp dài. Võ Tòng, vì sao mày không dám ra tay? Vậy tao trước tiên về ngủ đã. Nói xong ba người cùng nhau bước ra ngoài. Tôi hét lên bằng một giọng trầm, Tần Cối, sớm muộn gì tao cũng sẽ bắt mày phải trả giá về chuyện hôm nay. Anh cảnh sát, các anh có nghe không? Hắn đang đe dọa tôi. Nếu sau này tôi gặp chuyện gì, chắc chắn là do thằng bé này gây ra. Tần Cối nhẹ nhàng liếc mắt tôi một cái, cuối cùng quay đi mà không nhìn lại. Tôi thật ghét. Tại sao tôi lại là con nhà nghèo? Tại sao từ bé tôi không có cha mẹ? Tại sao anh trai tôi lại lừa gạt tôi? Tôi không thể bảo vệ chính mình, còn liên lụy đến người khác nữa. Tôi không chịu nổi. Ra khỏi đồn cảnh sát, tôi bảo Ngọc Trinh hãy về trước. Con tôi thì định đi bệnh viện. Giờ này muộn rồi, em đưa anh đi bệnh viện được không? Ngọc Trinh mở cửa xe và lên xe. Chờ tôi lên xe. Ngọc Trinh lái xe và nói, thật không ngờ Kim Liên lại chịu đứng ra che chắn cho anh. Em rất ngưỡng mộ lòng dũng cảm của cô ấy. Đừng lo, Võ Tòng, lần này dù phải dùng tới mọi mối quan hệ, em cũng sẽ bắt Tần Cối phải chịu trách nhiệm. Cảm ơn cô đã cố gắng. Dù gia đình Ngô có tiền có thế lực, nhưng gia đình Tần cũng không phải dạng dễ đụng tới, lại còn có thế lực che chở phía sau. Nếu Ngọc Trinh hết sức dùng mọi mối quan hệ giúp đỡ, ắt sẽ gây ra rắc rối cho gia đình Ngô. Em muốn làm điều gì đó cho anh. Vậy có được không? Kim Liên còn dám che chắn cho anh. Em cũng muốn hết sức giúp đỡ anh. Tôi hiểu ý của Ngọc Trinh. Cô ấy cũng muốn chứng minh tình cảm với tôi là thật lòng. Cô giúp đỡ tôi được, nhưng đừng vì giúp đỡ tôi mà đặt gia tộc vào tình thế nguy hiểm. Hậu thuẫn của họ Tần không yếu, nhưng em cũng không sợ. Ngày nay ai không có người hậu thuẫn. Theo giọng điệu của Ngọc Trinh, hậu thuẫn nhà họ Ngô cũng rất mạnh, nhưng họ Hạ đã là gia tộc hàng đầu ở Long Thành. Người đứng sau nhà họ Ngô là ai? Lúc này điện thoại tôi reo lên. Tôi nhìn thấy là số lạ. Do dự một lúc rồi tôi cũng bắt máy. Em trai à? Giám đốc Trương, em vừa nghe giọng tôi có phải rất bất ngờ không? Tôi nghe nói em đã đâm trọng thương Tần Cối. Tôi không ngờ là Trương Lục Vĩ. Lúc đó tôi còn tưởng anh đã rút lui rồi. Lúc đó tôi cũng bị đẩy vào đường cùng. Ông chủ Trương đang ở đâu? Tôi đã không nghe tin gì từ anh kể từ lần trước. Tôi tưởng rằng... Đừng nhắc tới, Trần Mậu đem người tấn công xưởng xe. Hắn chặt đứt một cánh tay tôi. Sau đó tôi trốn về quê. Nghe tới đây, trong lòng tôi nhỏ lên. Không ngờ Trương Lục Vĩ gặp phải tai họa lớn như vậy. Ông chủ Trương, tất cả là do tôi kéo theo anh mà. Nhưng anh đừng lo, tôi nhất định sẽ trả thù giúp anh. Em trai, ngày xưa tôi đã nói với em rồi. Từ giờ trở đi, chúng ta là đồng đội trong cùng một chiến hào. Không nên nói kéo theo hay không kéo theo. Chuyện trả thù phải làm. Nếu em còn nhớ tình cảm ấy, thì tôi càng có thể yên tâm hơn. Ông chủ Trương có kế hoạch gì chăng? Bây giờ tôi đã lén lút quay về Long Thành, mở lại một quán rượu. Phải trả thù Tần Cối. Trước tiên chúng ta phải tự lớn mạnh lên. Đừng lo em trai à, cái quán rượu này anh để lại cho em 20% cổ phần. Tôi đã kể về vụ Kim Liên bị đâm. Chỉ vài câu, Trương Lục Vĩ nghe xong liền tức giận chửi bới. Tần Cối, tên khốn này thật sự muốn tìm đường chết. Em trai, kế hoạch của em cho vấn đề này là gì? Giết người để trả nợ ân tình. Hắn ta phải trả giá cho việc này. Tần Cối là con trai duy nhất của Tần Chày. Vì vậy dù có tốn nhiều tiền thì ông ta cũng sẽ giải quyết được vấn đề này. Muốn hắn chịu trách nhiệm pháp luật thì hơi khó. Nhân tiện,
Tên của người nhận tội thay là gì? Tôi sẽ cử người đến điều tra tình hình ở nhà hắn ta. Sau khi tôi giới thiệu ngắn gọn về người đó, hai người trao đổi vài câu rồi cúp máy. Người này danh tiếng không mấy tốt, nhưng với anh, hắn lại rất coi trọng nghĩa khí. Trước đây em có phần khinh thường hắn, thì ra hắn cũng không tệ đến vậy. Em đã từng khá thành kiến với anh ấy. Ngọc Trinh nói vậy khiến tôi bất ngờ quá. Dù bên ngoài hung hăng bướng bỉnh, nhưng trong lòng vẫn là cô gái tốt. Một bên là Kim Liên xả thân che chở tôi, một bên là Ngọc Trinh luôn cứu giúp tôi, đối xử thật tốt với tôi. Cô ấy nhiều lần cứu tôi khỏi nguy nan. Ngọc Trinh thật lòng quan tâm tôi. Câu hỏi này tôi không biết trả lời, quá khó rồi. Đến bệnh viện, Kim Liên có nhân viên y tế giám sát, chúng tôi cũng không gặp mặt được. Sau đó tôi cùng Ngọc Trinh rời đi. Sáng hôm sau, tôi đến tiệm BBQ trước. Béo nghe nói chuyện hôm qua, vội hỏi tôi tình hình. Võ Tòng, Kim Liên bị thương ra sao? Thương tích nặng nhẹ thế nào? Thấy vẻ lo lắng của Béo, tôi cũng kể lại sự việc. Tần Cối, tên khốn này, lần sau gặp hắn, tôi phải dạy hắn một bài học. Béo chửi rủa rồi đột nhiên trở nên nghiêm túc. Còn anh Lâm Sung thì sao? Hắn còn không dám nói thật. Bây giờ hắn cũng quyết định, người đâm Kim Liên là kẻ kia, làm sạch mọi nghi ngờ đối với Tần Cối. Anh Lâm Sung, sao lại là người như vậy? Trước đây tôi thật sự đã nhìn nhầm anh ấy rồi. Võ Tòng, bây giờ anh có ý định làm gì tiếp theo? Còn trả thù cho chị Kim Liên nữa không? Tôi đang sắp nói chuyện thì điện thoại bất ngờ reo, vội móc ra xem. Là cuộc gọi của Trương Lục Vĩ. Có phải anh ấy đã biết tin về kẻ kia chăng? Tôi vội nghe máy, điện thoại vang lên giọng Trương Lục Vĩ. Em trai, Tần Cối đến quán tìm chuyện rồi, không ngờ chúng nó động tác nhanh thế. Em có thời gian qua đây không? Thằng Trần Mậu tôi cũng chẳng sợ, nhưng Tần Cối người này, tôi thật không nghĩ ra cách đối phó. Nghe tên Tần Cối, tôi nóng máu lên. Nổi cơn thịnh nộ, tôi qua ngay bây giờ. Gác máy xong, tôi chuẩn bị qua quán Trương Lục Vĩ. Thằng Béo kéo tôi lại. Võ Tòng, tôi đi cùng anh được không? Hôm nay phải trả thù cho chị Kim Liên. Hiện tại chưa rõ tình hình bên kia ra sao, nhưng một điều chắc chắn là chúng có chuẩn bị. Nếu thực sự có đánh nhau, tôi và bạn đều sẽ là bia đỡ đạn. Vì vậy cậu không nên đi, ở lại cửa hàng đi. Nếu chúng ta có thể đánh nhau thì tốt biết mấy, xem sau này còn ai dám bắt nạt chúng ta nữa. Không bằng tôi qua một chuyến xem sao. Một giọng quen thuộc vọng từ ngoài vào. Thì ra là kẻ ăn bám đáng thương của quán.